Bây giờ mình đang ở cổ trấn Lệ Giang mọi người ạ. Mình đang bị lạc đường rồi. Bây giờ không biết đi hướng nào đây. Các bạn thân mến, hôm nay Diễm sẽ chia sẻ những trải nghiệm cá nhân về thành phố Lệ Giang, một điểm đến du lịch nổi tiếng của Trung Quốc trong video này. Hy vọng video sẽ cung cấp những góc nhìn và thông tin hữu ích cho những ai đang có kế hoạch đến thăm nơi đây. Thành phố Lệ Giang được cấu thành từ 3 cổ trấn lớn là Đại Nghiên, Thúc Hà và Bạch Sa. Cổ trấn Đại Nghiên nằm ở trung tâm thành phố, là khu vực phát triển du lịch nhất. Đa số các bức ảnh trên mạng đều được chụp ở đây, dẫn đến hiểu nhầm rằng cổ trấn Đại Nghiên chính là thành cổ Lệ Giang. Cổ trấn Thúc Hà không nổi tiếng như Đại Nghiên nên cũng ít khách du lịch hơn và không bị thương mại hóa quá nhiều, dù cảnh sắc của cả hai đều đẹp như nhau. Cuối cùng là cổ trấn Bạch Sa, nằm khá xa trung tâm và ngay sát chân núi Ngọc Long. Hầu hết các tour du lịch đến Lệ Giang thường không có đủ thời gian để khám phá cả 3 cổ trấn trong 2 ngày, nên cổ trấn này thường bị bỏ qua. Điểm đầu tiên mình ghé thăm khi đến Lệ Giang là công viên Hắc Long Đàm. Công viên này đã tồn tại gần 400 năm và là một biểu tượng du lịch không chỉ của Lệ Giang mà còn là của Trung Quốc. Công viên miễn phí cho người dân địa phương, nhưng du khách phải trả 80 tệ mỗi người để vào tham quan. Nếu các bạn đến đây và cảm thấy nơi này quen thuộc, có thể là vì Hắc Long Đàm từng xuất hiện trên những cuốn lịch treo tường của người Việt Nam ngày xưa, là hình ảnh đại diện cho các thắng cảnh của Trung Quốc. Khi đến thăm công viên, mình khuyên các bạn nên tìm hiểu trước về các góc chụp đẹp. Nếu không, bạn có thể cảm thấy choáng ngợp vì có quá nhiều góc để lựa chọn. Và nếu không cần thiết, Diễm khuyên mọi người nên đi sâu vào bên trong để tránh mất quá nhiều thời gian chờ đợi chụp ảnh ở một góc mà bỏ qua nhiều điều thú vị khác trong công viên. Men theo dòng nước của Hắc Long Đàm, bạn sẽ nhìn thấy một con đường đi bộ dài hơn 1 km, dợp bóng những hàng cây thơ mộng. Bạn có thể trải nghiệm đi bộ trên con đường này để đến thẳng phố cổ Đại Nghiên thay vì quay lại công viên để bắt xe. Cảnh quan trên đường rất là đẹp, nhưng đi bộ quãng đường này có thể khá là mỏi chân. Hai cây này cũng được. Con đường đi bộ dẫn mình đến cổng Bắc của Đại Nghiên trấn. Đây cũng là lối vào chính của cổ trấn này. Hầu hết du khách đều đặt chân đến cổng này đầu tiên. Tại đây, điểm check-in nổi tiếng là 2 bánh xe nước rất lớn đặt ngay cạnh quảng trường. Bên cạnh 2 bánh xe là một đình ước nguyện. Các điều ước sau khi được viết lên chuông gió sẽ được treo lên đây. Nếu chuông được gió thổi mạnh, khả năng điều ước của bạn sẽ thành sự thật. Ngoài ra, quảng trường còn có một khối bia đá ghi lại lịch sử văn hóa của khu vực này. Thời tiết ở Lệ Giang rất đẹp nên chúng mình quyết định đi chụp ảnh lưu niệm ngay.
Ở đây có rất nhiều tiệm chụp ảnh lưu niệm và lần này mình chỉ thuê trang phục mà không thuê dịch vụ trang điểm vì việc trang điểm có thể sẽ mất gần 2 tiếng đồng hồ. Sau khi thuê trang phục, đội ngũ thợ ảnh sẽ dẫn bạn đến những góc chụp phù hợp với trang phục mà bạn chọn. Hôm nay mình thuê trang phục của dân tộc Tạng ấy. Thời tiết thì nó cũng khá là lạnh, nhưng mà được cái là vắng người lắm. Chụp lấy cảnh thì rất là đẹp, còn các bạn mà đi chụp buổi tối thì rất là đông. Một lưu ý ở đây là các bạn nên lấy ảnh ngay sau khi chụp thay vì lấy sau. Điều này giúp tránh rắc rối trong việc chuyển dữ liệu, vì người dân ở đây không sử dụng email và các mạng xã hội phổ biến khác. Đi sâu về phía nam của cổ trấn, bạn sẽ gặp khu phố ẩm thực, nơi có một quảng trường bán rất nhiều đồ ăn. Các món ăn ở đây rất đa dạng, nhưng thường có hương vị đậm đà và nhiều dầu mỡ. Với những người quen ăn thanh đạm như mình, việc thích nghi với khẩu vị ở đây có thể khá khó khăn. Đây là mọi người, cái áo mình mua ở Hà Nội bởi vì mình sang đây mình sợ giá nó đắt ấy. Mình đã mua ở Hà Nội với giá là 600.000. Nhưng mà sang đến đây mọi người biết bao nhiêu tiền không? Chưa mặc cả mà giá có hơn 250. Mà nếu mặc cả thì chắc tầm 150. Nên là kinh nghiệm thương đau của mình chia sẻ với các bạn. Ở đây thì mọi người lưu ý nhé, không được vứt rác bừa bãi. Vứt rác bừa bãi là sẽ bị phạt đấy, bởi vì là khắp mọi nơi có camera. Phạt một lần một là 50 tệ, lần 2 là 100 tệ. Ban đêm ở đây thì rất là đẹp. Mọi người có thể ra đây tham quan chụp ảnh hoặc là vào một số quán bar ấy để thưởng thức cà phê hoặc là nhâm nhi một ly rượu, nghe nhạc. Đó. Tầm này là 6:30, sắp đến giờ ăn rồi nên là các nhà hàng, quán bar là bắt đầu mở đèn. Mình đang bị lạc đường rồi. Bây giờ đi hướng nào đây? Cổ trấn Đại Nghiên có rất nhiều ngóc ngách nhỏ, đa phần chúng đều khá là giống nhau. Chỉ một chút lơ đãng say mê vẻ đẹp của nơi này, bạn có thể dễ dàng bị lạc đường theo nghĩa đen luôn. Ở Lệ Giang ấy, thì nếu mà các bạn bị lạc đường ấy, thì các bạn nên đi ngược dòng nước ấy, cái ngược dòng suối này thì nó sẽ dẫn đến cái dòng suối chính ở quảng trường, là sẽ không bị lạc. Và cái quảng trường ấy cũng là điểm trung tâm luôn.
Theo lời giới thiệu của một người bạn, mình đã không ăn tối tại cổ trấn Đại Nghiên mà đến khu chợ dân sinh tên là Trung Nghĩa, nằm ở trên đường Trường Thủy, thành phố Lệ Giang. Khu chợ này khá là giống chợ Đồng Xuân của Việt Nam. Ban đêm nơi đây có rất nhiều đồ ăn đường phố. Khách du lịch thường ít biết đến địa điểm này. Trong chợ mình phát hiện một quán ăn có vẻ bán món đặc sản. Rất đông người đang chen chúc xếp hàng chờ mua. Vì tò mò, mình cũng thử xếp hàng để review cho mọi người xem. Đây là bánh tráng nướng của Trung Quốc nhá. Ăn cái vỏ ngoài như bánh dày Việt Nam ấy, bên trong là có xúc xích với rau. Mỗi tội là hơi cay với mặn. Còn đây là món chân gà xả ớt và nộm. Có. Mấy tiền đây? 35 tệ. Cay quá. Vừa cay vừa chua. Vừa cay vừa mặn. Hơi mặn, hơi chua, hơi nhiều vị chính. Món thịt xiên nướng giá 15 tệ một xiên là món duy nhất mình khuyên mọi người nên thử. Hương vị của nó khá là hợp khẩu vị của mình. Ăn hết một xiên là đủ no cả tối. Các bạn cũng có thể mua thêm một chút hoa quả ở chợ vì khá là rẻ. Ngoài ra cũng có thể mua một chút đồ ăn đặc sản ở đây để mang về làm quà. Đây là khách sạn mình ở. Nó cách Đại Nghiên cổ trấn tầm 7 cây số. Hiện tại thì mình đang ở khách sạn Phượng Hoàng Dưỡng Sinh. Khách sạn ở đây thì có 3 tầng và không có thang máy. Lên tầng là phải đi bộ mọi người ạ. Đây mình mở phòng nhé. Phòng của mình đây mọi người ơi. Phòng đây là ở trên tầng trên cùng luôn, nên là nó có cái gác mái này trông rất là ấm cúng và đáng yêu. Đây thực ra là cửa sổ này buổi tối nên là cũng không nhìn thấy gì mọi người ạ. Đây nhà vệ sinh đây mọi người ạ. Ở đây nhà vệ sinh với nhà tắm thì nó sẽ tách riêng ra. Nói chung là phòng cũng rất là sạch sẽ, nhỏ xinh. Để tiếp tục hành trình khám phá thành phố Lệ Giang, sáng sớm hôm sau mình tiếp tục tham quan cổ trấn Thúc Hà. Khách sạn của mình nằm ngay trong cổ trấn nên chỉ cần bước ra cửa là có thể bắt đầu khám phá ngay. Trái ngược với sự nhộn nhịp về đêm của Đại Nghiên, phố cổ Thúc Hà đóng cửa rất là sớm. Từ 8 giờ tối, bên ngoài đã tối đen và mãi đến 9 giờ sáng mọi người mới bắt đầu mở cửa. Các bạn có thể cảm nhận rõ nhịp sống chậm rãi ở đây. Có lẽ vì ít khách du lịch nên quần áo và đồ lưu niệm ở đây rẻ hơn so với bên Đại Nghiên trấn. Người dân ở đây chủ yếu là người Nasi. Trước kia, Thúc Hà là một làng nghề làm đồ da. Và gần đây, chính phủ Trung Quốc đang cố gắng biến nó thành một khu du lịch như Đại Nghiên. Cá nhân mình vẫn thích Thúc Hà của hiện tại hơn. Vì mình nghĩ dù ở đâu, nếu phát triển du lịch quá thì đều sẽ mất đi một phần bản sắc vốn có của nó.
lạc Bối Thủy là khu vực đẹp nhất của Thúc Hà. Vào mùa thu, các cành hoa quanh hồ sẽ bay theo gió, chạm vào mặt nước tạo thành khung cảnh như trong tranh. Cửu đỉnh Long Đàm là một điểm check-in phổ biến, dù mình không rõ lý do vì sao nó có tên như vậy. Hình thức du lịch cưỡi ngựa ở đây rất phát triển. Bạn sẽ bắt gặp những người dẫn ngựa đi khắp cổ trấn. Điều này không thấy ở phố cổ Đại Nghiên. Chỉ với 20 tệ, bạn có thể cưỡi ngựa vòng quanh cổ trấn và người dẫn ngựa sẽ đưa bạn đến những địa điểm đẹp nhất xung quanh Thúc Hà để chụp ảnh. Đây cũng là một mức giá khá rẻ so với các chi phí khác ở Lệ Giang. Tuy nhiên, mình gặp chút rắc rối vì bác dẫn ngựa không có tiền mặt, nên mình phải vào tạp hóa mua một món đồ để đổi tiền lẻ. Quảng trường giờ này bắt đầu đông người dần. Có lẽ vì mình đi sớm quá nên sáng nay không gặp ai cả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Diễm đến tận đây. Mọi người hãy like và đăng ký kênh để Diễm có thêm động lực làm nhiều video hơn nữa. Và nếu có kế hoạch du lịch, đừng quên liên hệ em Diễm. Hi hi.